So sánh thành tích giữa Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến. Là những ngôi sao hàng đầu cùng nhau nổi tiếng từ truyện tranh. Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến đã đạt được những thành tựu đáng chú ý trong diễn xuất, âm nhạc, chương trình tạp kỹ, sức ảnh hưởng và nhiều lĩnh vực khác trong những năm gần đây. Nhưng cả hai cũng thể hiện những nét tính cách khác nhau trong quá trình phát triển và hình ảnh công chúng. Sau đây là so sánh chi tiết về thành tích của họ. Thành tựu diễn xuất. Vương Nhất Bác. Diễn xuất của Vương Nhất Bác trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình luôn thu hút được nhiều sự chú ý sau khi nổi tiếng với vai diễn Lam Vong Cơ trong Nghề Trần Tình Lệnh ngày năm 2019. Anh tiếp tục mở rộng phạm vi diễn xuất của mình và tham gia diễn xuất trong nhiều tác phẩm thuộc nhiều thể loại khác nhau, chẳng hạn như Phi Truyền Kỳ, Nghề Băng Vũ Hỏa Diễm, Nghề Thiên Vương, vân vân. Năm 2023, anh được đề cử giải vai diễn trong bộ phim Chúa Tể Bầu Trời. Chứng minh khả năng diễn xuất ngày càng tiến bộ và sức ảnh hưởng của anh trên màn ảnh rộng. Ngoài ra, sự chuyên nghiệp mà Vương Nhất Bác thể hiện trong diễn xuất cũng được ngành công nghiệp công nhận. Ví dụ, khi anh ấy quay Băng Vũ Hỏa, để diễn tả tốt hơn vai diễn cảnh sát chống ma túy, anh ấy đã tiến hành nghiên cứu sâu về các vụ án thực tế và tài liệu điều tra tội phạm. Tiêu Chiến. Tiêu Chiến cũng đạt được những thành tựu đáng chú ý trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình. Vai diễn Ngụy Vô Tiện mà anh thủ vai trong Nghề Trần Tình Lệnh đã ăn sâu vào lòng khán giả và trở thành vai diễn kinh điển trong sự nghiệp diễn xuất của anh. Từ đó, các tác phẩm có sự tham gia của Tiêu Chiến như Quãng Đời Còn Lại, Xin Hãy Cho Tôi Thêm Lời Khuyên và Đấu La Đại Lục đều đạt tỷ suất người xem cao và được yêu thích rộng rãi. Năm 2023, tại Liên hoan phim truyền hình chất lượng cho các tác phẩm như Biển Trong Mơ. Sự tiến bộ trong diễn xuất của Tiêu Chiến là điều ai cũng thấy rõ. Đặc biệt là thái độ nghiêm túc của anh đối với vai diễn, điều này đã giành được sự công nhận từ các đạo diễn và khán giả. Thành tựu âm nhạc. Vương Nhất Bác. Thành tựu âm nhạc của Vương Nhất Bác chủ yếu thể hiện ở khả năng biểu diễn trên sân khấu và khả năng vũ đạo. Anh ra mắt với tư cách là thành viên của nhóm nhạc nam UNIQ vào những năm đầu sự nghiệp và đã tích lũy được nhiều kinh nghiệm biểu diễn trên sân khấu. Trong những năm gần đây, anh đã nhiều lần chứng tỏ tài năng nhảy múa của mình trong các chương trình tạp kỹ và màn trình diễn mạnh mẽ trên sân khấu đã trở thành một phần quan trọng tạo nên sức hút cá nhân của anh. Tiêu Chiến. Tiêu Chiến ban đầu ra mắt với tư cách là ca sĩ và có nền tảng âm nhạc vững chắc. Anh không chỉ nhiều buổi hòa nhạc solo, chứng tỏ sức ảnh hưởng liên tục của mình trong lĩnh vực âm nhạc. Các tác phẩm âm nhạc của Tiêu Chiến đa dạng về phong cách, bao gồm cả nhạc pop và nhạc cổ điển, được người hâm mộ vô cùng yêu thích. Chương trình tạp kỹ. Vương Nhất Bác hoạt động tích cực trong các chương trình tạp kỹ, đặc biệt là vai trò người dẫn chương trình Dây Dây Úc, nơi anh đã thu hút được lượng lớn người hâm mộ nhờ tính cách hài hước và chân thực của mình. Ngoài ra, anh còn nhiều lần tham gia các chương trình tạp kỹ nổi tiếng như This Is Street Dancer, chứng tỏ khả năng chuyên nghiệp và sự linh hoạt của mình. Tiêu Chiến. Diễn xuất của Tiêu Chiến trong lĩnh vực chương trình tạp kỹ khá khiêm tốn. Nhưng anh đã thể hiện sự chân thành và chăm chỉ trong các chương trình anh tham gia. Ví dụ, trong các chương trình như A Happy Camp, phần trình diễn của anh đã giành được sự công nhận của khán giả hâm mộ. Vương Nhất Bác. Sức ảnh hưởng của Vương Nhất Bác không chỉ thể hiện ở lĩnh vực phim ảnh, truyền hình và chương trình tạp kỹ mà còn ở lượng người hâm mộ đông đảo và hoạt động tích cực trên mạng xã hội. Người hâm mộ của anh chủ yếu là thế hệ trẻ. Và sự ủng hộ của họ dành cho Vương Nhất Bác không chỉ thể hiện qua các tác phẩm của anh mà còn qua sự ủng hộ của họ đối với các hoạt động từ thiện và thương mại của anh. Ngoài ra, nguồn lực của Vương Nhất Bác trong lĩnh vực thời trang cũng không ngừng tăng lên và anh đã trở thành người phát ngôn cho nhiều thương hiệu quốc tế. Tiêu Chiến. Sức ảnh hưởng của Tiêu Chiến không thể coi nhẹ. Mặc dù từng phải đối mặt với áp lực dư luận vì sự kiện 227, ông dần giành được sự công nhận mới của khán giả bằng những tác phẩm xuất sắc liên tục và hình ảnh tích cực. Tiêu Chiến có lượng người hâm mộ đông đảo và trung thành. Của Tiêu Chiến và lên tiếng ủng hộ anh thông qua mạng xã hội.
Phát triển trong tương lai. Vương Nhất Bác. Phương hướng phát triển tương lai của Vương Nhất Bác tương đối rõ ràng, anh sẽ tiếp tục dấn thân vào ngành điện ảnh và truyền hình, đặc biệt là các tác phẩm màn ảnh rộng. Anh có nguồn lực diễn xuất dồi dào và được kỳ vọng sẽ đóng vai chính trong nhiều bộ phim chất lượng cao hơn trong tương lai. Ngoài ra, sức ảnh hưởng của anh trong lĩnh vực thời trang và chương trình tạp kỹ sẽ còn được mở rộng hơn nữa. Tiêu Chiến. Tương lai phát triển của Tiêu Chiến cũng vô cùng rộng mở. Những nỗ lực đa dạng của anh trong lĩnh vực phim ảnh và truyền hình đã đạt được những thành quả nhất định và anh được kỳ vọng sẽ chứng minh được thế mạnh của mình trong nhiều thể loại tác phẩm khác nhờ âu hơn nữa trong tương lai. Đồng thời, việc Tiêu Chiến liên tục đầu tư vào âm nhạc và hoạt động từ thiện sẽ giúp nâng cao hơn nữa hình ảnh của anh trước công chúng. Cùng nhìn lại những mật mã đa chiều đằng sau các ngôi sao hàng đầu tại tuần lễ thời trang Paris. Khi tin tức Vương Nhất Bác sẽ xuất hiện tại một trong những chương trình hàng đầu tại tuần lễ thời trang Paris 2025 thu hút sự chú ý của ngành công nghiệp thời trang toàn cầu, nghệ sĩ Trung Quốc 27 tuổi này đã trở thành biểu tượng văn hóa phi thường. Đằng sau ánh hào quang. Quá trình trưởng thành của anh là sự đan xen giữa cuộc đấu tranh cá nhân và những cơ hội của thời đại, mang đến sự khám phá sinh động về quá trình trưởng thành cho giới trẻ đương đại. 1. Bí quyết phá vỡ vòng tròn, hiệu ứng cộng sinh của rào cản nghề nghiệp và đột phá đa chiều. Trong ngành giải trí cạnh tranh khốc liệt, Vương Nhất Bác đã xây dựng nên một bộ 3E rào cản nghề nghiệp độc đáo. Là một nghệ sĩ nhảy đường phố chuyên nghiệp hiếm hoi trong làng giải trí trong nước, anh đã tạo được dấu ấn của mình qua edit. Tiếp tục tạo ra những màn trình diễn sân khấu đẳng cấp thế giới, đưa những phong cách nhảy đặc biệt như Kerum và Locking đến với công chúng. Hệ thống chuyển động múa rung mang tính biểu tượng của chương trình đã trở thành chuẩn mực của ngành. Việc hình thành rào cản chuyên môn này bắt nguồn từ chương trình đào tạo cường độ cao 16 giờ mỗi ngày trong hệ thống đào tạo thực tập sinh của Hàn Quốc bắt đầu từ năm 14 tuổi. Và cũng được hưởng lợi từ hơn 10 năm nghiên cứu chuyên sâu về nghệ thuật múa. Những đột phá trong ngành công nghiệp phim ảnh và truyền hình đã chứng minh tính linh hoạt tuyệt vời. Từ sự nhẫn nại và kiềm chế của Lam Vong Cơ trong Trần Tình Lệnh hay cho đến những tầng lớp phức tạp của Diệp Tiên Sinh trong Y Vô Danh. Ông đã sử dụng phương pháp nghiên cứu kịch bản trước 3 tháng và viết tiểu sử nhân vật dài 1 vạn từ để giảm thiểu số lượng lời thoại xuống mức tối thiểu. Đồng thời đạt được bước đột phá trong lời kể bằng mắt. Khái niệm biểu diễn trừ nhân vật Bách Lý Hồng Nghị được tạo ra trong Lạc Dương Phong Nổi đã tạo ra một mô hình vẻ đẹp trí tuệ và đưa việc tạo hình nhân vật trong phim cổ trang lên một tầm cao mới. 2. Động lực tăng trưởng, cân bằng giữa nắm bắt cơ hội và quản lý rủi ro. Sự bùng nổ của Seoul-Tam vào năm 2019 có vẻ ngẫu nhiên, nhưng thực chất nó ẩn chứa một chiến lược nắm bắt cơ hội chính xác. Khi phim truyền hình về chủ đề đồng tính chưa trở thành trào lưu, anh đã chủ động tìm kiếm cơ hội thử vai. Qua 3 tháng đào tạo khép kín, anh đã thành thạo các kỹ năng truyền thống như đàn cổ cầm và thư pháp. Đồng thời hiện thực hóa sự hiểu biết của mình về vai diễn thành các kế hoạch biểu diễn có thể thực hiện được như phương pháp trang phục 7 lớp. Tư duy biến những cơ hội tình cờ thành thành công tất yếu này một lần nữa được thể hiện rõ trong quá trình quay bộ phim tiếp theo Slot of the Sky, để vào vai một phi lý thuyết hàng không trước 6 tháng và lấy được giấy phép bay mô phỏng. Nhận thức về quản lý rủi ro được phản ánh trong nguyên tắc E33 của kế hoạch nghề nghiệp. 30% năng lượng được sử dụng để duy trì các lĩnh vực thế mạnh hiện có, 30% được sử dụng để khám phá các lĩnh vực liên quan mới và 40% được sử dụng để đầu tư vào kế hoạch hướng tới tương lai. Chiến lược này cho phép công ty chủ động giảm sự xuất hiện trong thời kỳ đỉnh cao của các chương trình tạp kỹ nhảy đường phố và thay vào đó đầu tư vào các buổi quay phim. Tránh thành công bẫy phát triển của các nghệ sĩ thế hệ thứ N của chương trình tạp kỹ. Về mặt vốn đầu tư, anh luôn duy trì sự tương tác lành mạnh với công ty quản lý của mình. Tận dụng các nguồn lực quốc tế của Lehu Entertainment trong khi kiểm soát nội dung bằng cách thành lập studio riêng, qua đó hình thành nên mô hình phát triển ghi kép độc đáo. 3. Khai sáng văn hóa. Hiện tượng Vương Nhất Bác phản ánh sự trỗi dậy của chủ nghĩa chuyên nghiệp trong thế hệ Z trong Street Dance 4.
Anh đã kết hợp sáng tạo các yếu tố võ thuật Trung Quốc vào Urban Dance. Sự kết hợp văn hóa này không chỉ đơn giản là sự tích tụ các biểu tượng, mà dựa trên sự hiểu biết sâu sắc về hệ thống ngôn ngữ cơ thể phương Đông và phương Tây. Khái niệm sáng tạo này về công nghệ là cơ thể và văn hóa là linh hồn, cung cấp một mô hình mới cho việc thể hiện sáng tạo văn hóa truyền thống. Triết lý về đấu tranh thầm lặng của nó thực tế hơn. Khác với những người cố gắng tiếp thị bản thân, anh tuân thủ đạo đức làm việc để hướng đến kết quả. Khi quay Steve Secret Riot Squad, anh đã lập kỷ lục làm việc liên tục 38 giờ nhưng không bao giờ nhắc đến thái độ để công việc tự nói lên điều đó. Này đã giúp anh giành được sự tôn trọng trong ngành 36. Anh luôn duy trì hoạt động chống lại thói quen ít tiếp xúc và sản lượng cao, và đã định hình lại vòng đời của các nghệ sĩ giao thông bằng cách đều đặn cho ra mắt ít nhất 2 tác phẩm chất lượng cao mỗi năm. Từ một thiếu niên ở Lạc Dương trở thành ngôi sao hàng đầu quốc tế. Quá trình trưởng thành của Vương Nhất Bác đã chứng minh được chân lý chuyên nghiệp không bao giờ lỗi thời. Dưới sự chú ý của tuần lễ thời trang Paris, chàng trai trẻ từng đổ mồ hôi đầm đìa trên sàn tập giờ đây đang tái thiết hệ thống diễn ngôn thời trang toàn cầu với thái độ chuyên nghiệp của một nghệ sĩ Trung Quốc. Điều này cho chúng ta biết rằng chủ nghĩa lâu dài thực sự không nằm ở việc chạy theo xu hướng, mà là biến từng khoảnh khắc thành rào cản chuyên nghiệp không thể thay thế. Khi những nỗ lực cá nhân hòa hợp với cơ hội của thời đại, những con đường bình thường cũng có thể tỏa sáng rực rỡ. Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến đã đạt được những thành tựu đáng kể ở nhiều lĩnh vực như nghệ. Nhưng cả hai đều có những nét riêng về quỹ đạo phát triển và hình ảnh công chúng. Thành tựu của Vương Nhất Bác trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình đặc biệt nổi bật. Đặc biệt là những bước đột phá đáng chú ý trên màn ảnh rộng, Tiêu Chiến đã đạt được sự phát triển cân bằng trong lĩnh vực điện ảnh, truyền hình và âm nhạc, thể hiện khả năng toàn diện mạnh mẽ. Cả hai đều có sức hút mạnh mẽ về lượng người hâm mộ và tầm ảnh hưởng, nhưng lượng người hâm mộ của Vương Nhất Bác có xu hướng là thế hệ trẻ hơn. Trong khi người hâm mộ của Tiêu Chiến tập trung nhiều hơn vào các tác phẩm và hình ảnh phúc lợi công cộng của anh. Nhìn chung, thành công của Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến không phải ngẫu nhiên. Sự chăm chỉ và tài năng của họ chính là chìa khóa cho thành tựu của họ. Cả hai liên tục bứt phá trong lĩnh vực của mình và mang đến cho khán giả nhiều tác phẩm xuất sắc cùng những màn trình diễn tuyệt vời. Trong tương lai, họ sẽ tiếp tục bất ngờ hơn nữa cho khán giả.